cô uống cô tim mạch, tức là ép cô uống rượu ăn đều lúc đó đều là một chén này để cho bà ấy tim mạch. Il n'est pas professionnel, il est amateur. C'est ce qu'il y a de mieux pour le vin. Mais il force sa femme à boire un tout petit peu parce qu'il a entendu que ça fait du bien pour la santé, tous les jours un peu de vin. Donc tous les deux, le vieux couple, tous les deux, chaque jour un peu de vin. Bonne médecine, une bonne médecine. Moi j'ai plusieurs questions évidemment. La première, c'est vrai qu'en France, il y a très peu de censure, quand il n'y en a pas du tout. On publie, surtout en matière de livres, même les pires livres peuvent être publiés. On peut écrire des livres sur la pédophilie, alors il y a des procès, mais en général, les auteurs gagnent toujours les procès, parce que c'est la liberté d'expression. Et ça, c'est la vision française, c'est que le livre, c'est sacré. Si jamais on censure le livre, alors c'est la fin de tout. On peut censurer les films pour la violence, on peut censurer d'autres domaines, mais pas le livre. Lui, il a eu l'expérience d'un livre censuré. Qu'est-ce que ça fait qu'est-ce que ça fait d'écrire un livre et de voir son livre censuré? Vraiment, quelle émotion ça fait? Tức là anh nói là ở bên Pháp ấy, thì người ta có thể là cấm xuất bản những cái phim vì nó bạo lực hay là những cái gì khác, nhưng mà không bao giờ là cấm xuất bản một quyển sách cả. Mà nếu mà thường thì có thể là có một cái chuyện nào đấy về một quyển sách, nhưng bao giờ cũng sẽ có kiện cáo và bao giờ cái người viết ra quyển sách đấy cũng sẽ thắng. Còn những quyển sách tồi tệ nhất thì vẫn cứ được xuất bản, và nếu mà một ngày nào đó mà ở Pháp mà cấm xuất bản một quyển sách có nghĩa là đến đấy đã là ngày tháo chung rồi. Thế thì anh ấy không thể tưởng tượng ra cảm giác của một người viết ra một quyển sách tâm huyết để vào đấy mà lại quyển sách của mình lại bị cấm, thì anh ấy muốn biết là cảm giác của chú lúc đấy như thế nào. Tập sách này là tôi viết với sự chân thực tối đa, những chuyện mình trải qua, mình chứng kiến. Cho nên đầu tiên khi nghe cái tin bị cấm là cảm giác bị sỉ nhục. Ce livre est la vérité. C'est tout ce qu'il a mis dans le livre, c'est presque tout, c'est la vérité. Donc, la première fois qu'il a entendu que ce livre est censuré, il a l'impression d'être insulté. Ça doit être très violent. Tức là cái cảm giác đấy rất là mạnh, đúng không? Cảm giác đầu tiên là bị sỉ nhục, sau đó là một sự lo lắng để đối phó. D'abord, c'est un sentiment très fort, ça c'est sûr. D'abord, c'est d'avoir l'impression d'être insulté et puis après inquiété. Ah oui? Mais l'inquiétude vient après la colère. Oui. Et parce qu'il a pensé comment il doit faire pour être face avec ce fait. D'accord. Et est-ce qu'il sait quels éléments dans le livre ont été la cause de la censure? Chú có biết là cái yếu tố nào, cái chi tiết nào ở trong cái cuốn sách đấy mà là lý do chính cho cái việc là quyển sách không? Cái việc cấm nó là thế này, đến càng ngày chú còn hiểu nhé. Cấm là do một ông kẹ, tức là một cái ông rất Phật là lãnh tụ, nhưng mà nó nghỉ hưu rất là nhiều. Ông nó phán ra một ý thì không ai dạy gì về một quyển sách mà lại đi chống lại nhau. Bởi vì là đến giờ chúng biết là gần như là tất cả ủy viên Bộ Chính trị đều chạy bằng được để có một tập sách. Võ Văn Kiệt là mượn của Nguyễn Duy và giữ luôn. Thế rồi Nguyễn Sinh Hùng nó bắt Hữu Thỉnh phải lấy bằng được một tập đại loại thế. Tức là tất cả các vấn đề. Ông kẹ nghĩa là... Ông kẹ nó là cái là một cái nhưng mà rất có rất kẹ ở miền núi, tức là không biết gì cả nhưng mà có quyền lực rất ghê gớm. Jusqu'à maintenant, il a compris que c'est à cause d'un personnage, le Rennes-Tout, qui a peur de tout, qui ne comprend pas grand-chose, mais il a eu le pouvoir. Sinon, dans tout le monde des autorités, il ne veut pas trop créer le problème que tout le monde international dans le monde entier regarde là-dedans. Donc normalement, il veut
veulent tout laisser tomber, mais c'est à cause d'un personnage comme ça. Sinon, tout le monde important cherche à avoir ces livres. D'accord, donc il y a tout le le marché noir, ouais. tout le monde le lit. Tout le monde. Là Lê Xuân Tùng là ủy viên Bộ Chính trị, là trưởng ban tư tưởng văn hóa trung ương, người quyết định đấy, thì Lê Xuân Tùng không phát biểu gì về tập này, nhưng vợ Lê Xuân Tùng thì khen lắm. Tức là ông ấy là bị trói buộc bởi thế. Như chú biết là Nguyễn Thị Hùng hiện nay phó thủ tướng thứ nhất là bắt Chu Thành chạy bằng được, và Võ Văn Kiệt là mượn Nguyễn Duy một bộ và cuối cùng giữ luôn không giải, và rất nhiều người như thế. Par exemple, l'ancien secrétaire général du Parti communiste, Võ Văn Kiệt, il a emprunté, fait exprès d'emprunter le livre de Nguyễn Duy. C'est un écrivain, un poème connu au Vietnam, et puis il ne rentre plus, il regarde les volets, c'est un peu volé entre guillemets, et Ngô Xuân Tùng, Lê Xuân Tùng, c'est comment dire, porte-parole du comité, du Parti communiste. Il n'a rien dit sur ce livre, mais sa femme ne donne que des compliments. Elle aime bien ce livre, mais c'est-à-dire les gens ont dû faire ça. Ils ne voulaient pas trop. Có những ông có thể ký giấy cách chức giám đốc xuất bản Thanh Niên ngay, là cái người đã in tập sách này, cách chức ngay. Thế thì đến gặp nhà xuất bản Thanh Niên, đã đến gặp ông giám đốc Bùi Văn Ngợi đấy, và nói rằng là hay quá, vợ tớ đọc khóc, tớ đọc tôi cũng khóc. Xong rồi vỗ vai Bùi Văn Ngợi này, tớ nói ở đây đấy, ra hội nghị tớ nói khác đấy. Quelqu'un qui a dû comment dire, arrêter le travail de chef d'édition. Il a dit personnellement avec ce chef qui s'appelle Bouvenlot, que c'est excellent travail, j'aime bien, on a tout pleuré avec ma femme quand on a lu ce livre, mais je te dis ici comme ça, mais officiellement je dois le dire autrement. Oui. En fait, c'est la première fois qu'il est inquiété comme ça pour un livre. C'est la première fois qu'il est censuré. Đấy là lần đầu tiên người ta cấm xuất bản một quyển sách của chú. Không nhiều rồi, nhiều nhưng mà những quyển sách trước nó không có tiếng vang là vì những quyển sách nó cũng chẳng có gì cả, sexy thì những cái gì đó khiến cho thì cứ nhiều người thì cứ cũng mong muốn là bị cấm cho nó nổi, nhưng mà nó ở nội dung thôi. Non, ce n'est pas la première fois. Mais les autres fois avant, il y a toujours une petite raison et ce ne sont pas des très importants livres. Ça lui fait rien et c'est tout. Mais cette fois-ci, c'est vraiment différent parce que c'est très important comme livre. Mais il a compris qu'il y a beaucoup de monde qui veut être censuré comme ça. Pour être connu. Internationalement. Ouais. Mais lui, ça lui fait pas plaisir. Oui, parce qu'en fait, les Vietnamiens, la plupart, n'auront pas accès directement à ce livre. Nói những người Việt Nam bình thường nói chung là không đọc được quyển sách của chú. Nó có hay thế này, thực sự thì cái quyển sách này là cấm ngay, nhưng mà khi họ in lậu 2 năm sau đó, thậm chí là chú phải mua đến mấy trăm quyển để mà tặng. Il a dit officiellement c'est interdit, mais il y a beaucoup de plaques, de livres noirs qui se vendent au marché noir. Donc il a acheté même lui-même des centaines de livres pour donner cadeau. Và sách ở nước ngoài chuyển về Mỹ thì in không biết bao nhiêu lần.
các nhà xuất bản les livres de l'étranger qui entrent en Vietnam. Par exemple, aux États-Unis, ils publient plusieurs fois. Ah d'accord. Ça, c'est par exemple, cet exemple, c'est au Canada. Et moi, ce sont les livres censurés là. Oui. Hồi về sau cháu mua được một quyển tập 1 hay tập 2 ở ngoài đường để đưa cho chú. Hay cháu cho ai? Quyển này là chú ký cho. Đây là chú ký tặng cháu. Về sau cháu mua được ngoài đường. Cái tập này có thể nói là một sự kiện và được dư luận đánh giá là một trong 2 quyển tiểu thuyết hay đương đại là rất của chú của Bố Ninh, quyển Ngô Quyền Chiến Tranh. Ça c'est, on a dit c'est un des livres, un des meilleurs livres de littérature contemporaine au Vietnam. Ça et la charade, le charade de la guerre de Bảo Ninh. Tu connais ça? Non. Khi mà chú đi nước ngoài mà chú năm 2004 là chú đi 5 nước châu Âu ấy, thì chú hiểu ra được một điều là quyền lực của nghệ thuật. Tức là này, bạn đọc có những người đi 500 km đến chỉ để gặp chú, mà đến cái ngày vào bệnh viện mà thay băng ở chân ấy, xong chú bảo chết thế này nhiễm trùng hay sao, bảo không, bên này không nhiễm trùng đâu, anh đừng đi 500 cây số thì chú hiểu được cái gọi là chú sung sướng này, quyền lực của nghệ thuật. Không có một cái quyền lực nào mà bóp được, gìn được một cái nghệ thuật chân chính. Il était très très content d'aller en France en 2004. Ouais. Il est allé à 5 pays européens. Et là, il a compris qu'en Europe, il y a un pouvoir, on peut dire absolu, de l'art. Parce que là-bas, il a revu, il a rencontré des lecteurs qui ont pris 500 km pour aller le voir. Et il a vu beaucoup de lecteurs comme ça. Et il a compris qu'il n'y a aucun pouvoir qui est supérieur au pouvoir de l'art, de la culture. Une culture, comment dire, juste ou véritable. La vraie culture. Mais justement, comment il voit l'évolution aujourd'hui de la relation au Vietnam entre la culture et l'État? Quelle évolution il voit récemment? Lui qui est un intellectuel. Chú nhìn nhận là hiện tại bây giờ thì chú có thấy rằng là cái giới quyền lực, cái nhà nước mình với chính phủ mình đối với cái nghệ thuật ấy, thì nó có đi lên theo chiều hướng tích cực không hay là khá hơn. Il a dit c'est mieux. C'est mieux. Ah oui, c'est mieux. C'est mieux. Dù rằng là mới bước đầu, và dù rằng là cái khái niệm cổ sơ về hiện thực xã hội chủ nghĩa, về nghệ thuật phục vụ chính trị là nó vẫn cứ còn là trong một số người, nhất là ở những người lãnh đạo cái hệ tư tưởng của cộng sản, của đảng cộng sản. Nhưng mà bây giờ nó khá hơn một cái này là họ không làm gì được. Il a dit que c'est mieux, malgré que c'est seulement la première étape. C'est vraiment c'est au début de leur reconnaissance. Mais quand même, ça existe toujours dans l'esprit des gens de parti communiste. C'est que l'art doit supporter, doit être le moyen diffuser l'idéologie communiste, supporter la partie communiste et pas d'autre chose. Oui. Et est-ce que là, il y a d'autres auteurs subversifs aussi? Est-ce qu'il connaît d'autres auteurs très subversifs qui critiquent peut-être ce pouvoir en place? Hiện tại bây giờ thì có những cái tác
cũng dám cầm bút viết để mà phản ánh những cái mà đối nghịch với những cái gọi là phản những cái mặt không tốt tích cực của xã hội như là chú, và người ta có những tác giả nào vẫn đang trăn trở với những cái đề tài cụ thể thì bây giờ chú không nhớ ra đâu, nhưng mà chú biết rằng là những người cầm bút chân chính là đều nghĩ rằng là phải làm cái gì đó của mình và làm tròn cái trách nhiệm của mình đối với cái thời đại hiện nay, cái cuộc sống hiện nay. Chứ còn cũng không chỉ biết là vẫn có nhiều người làm như thế, nhưng mà bao giờ được in. Ví dụ chú bây giờ có một quyển tiểu thuyết thứ hai thì nhìn trước là cũng thấy khó, thế cho nên là phải dựa thời cơ, có khi là bao nhiêu lâu. Ví dụ cái quyển một thời đại bất của chúng bây giờ nó dày rồi, vì cứ mỗi một lần in lần thứ 6 này thì mỗi một lần thì lại thêm một cài vì tái bản nào không để ý. Il ne peut pas dire maintenant le nom, mais il sait qu'il y a beaucoup d'écrivains qui sont en train, comme lui, écrire des livres pour se battre pour la justice, pour se battre pour le bien. Et c'est que ces livres laissent dans un coin pour attendre un jour pour publier. Comme lui, par exemple, il a bientôt fini son deuxième roman. Et il est en train de chercher une occasion, une chance. Il a essayé de saisir leur chance, le bon moment pour Et est-ce qu'il peut déjà dire de quoi un peu ça parle ou pas? Chú có thể nói qua về cái quyển tiểu thuyết đó được không? Được chú ạ. Thứ hai. Quyển tiểu thuyết thứ hai là chú viết về những người đánh cá biển. Ở đó nó khác hẳn cái quyển này. Ở đó những cái người đánh cá là những người nó sống đơn giản lắm, gần như là không hiểu ai làm chủ tịch hay là cái gì cả. Họ sống rất đơn giản và rất đáng yêu. Thế, nhưng mà có nhiều cái chuyện tình tiết ở trong đấy khiến chú đã có kinh nghiệm trong cái chuyện công bố sách này. Chú thấy rằng là rất khó khăn, nhưng mà hết mà khó thì chú không in, bởi vì nếu mà tước đi những cái đó thì chú không còn là chú thì thôi. C'est un livre qui parle des pêcheurs. Ce sont des gens très simples, innocents. Ils ne connaissent même pas qui est le président de leur village, mais il y a beaucoup de détails très précis qui met en valeur pour ce roman. Il sait que c'est difficile de publier à cause de ces détails, mais il va garder ces détails jusqu'au bout, parce que s'il enlève ces détails-là, il n'est plus lui-même. Ví dụ một những cái chi tiết thôi, chú là chuyện của chú là chi tiết hết mà. Chuyện của chú trong cái tập tới là khoảng 7 đến 800 trang, cũng không có cốt truyện, không có gì cốt truyện. Thế thế này, ví dụ như là những chi tiết này, ví dụ có một anh ở cái xí nghiệp đánh cá đấy, anh ấy được quyết định sang Nhật, mà anh mới có quyết định, anh chưa đi đâu cả, thì anh đã ở một cái thang bậc khác. Mọi người nhìn anh ở thang bậc khác, anh ấy cũng tự cảm thấy anh ở thang bậc khác. Vợ anh ấy cũng nhìn anh ở thang bậc khác, và anh này nghĩ rằng là có cái đất nào kỳ lạ như cái đất này, chỉ cần đi ra khỏi nước này một tuần thôi trở về đã là một con người khác. Il a dit que son roman est à peu près 600 ou 700 pages, mais pas d'histoire vraiment. Ce sont des associations, des détails, beaucoup de détails. Donc il peut donner un petit détail comme c'est un pêcheur qui a reçu qu'il va au Japon comme mission. Mais rien qu'une décision comme ça change tout. Ça change tout. Les gens le regardent autrement, sa femme le regarde autrement, ils se sentent autrement.
c'est bizarre ce pays. Dès qu'on va à l'étranger, même quelques jours, quand on revient dans le pays, il est quelqu'un d'autre. Ah oui. Pour la petite anecdote, je pars un mois au Japon, à Osaka, le mois prochain. Chỉ là một cái chi tiết nó không liên quan gì lắm, những cuộc nói chuyện là anh ấy sẽ đi Nhật, đi Osaka 1 tháng. Et en fait, Marguerite Duras, qui a vécu son enfance, qui est une des plus grandes écrivaines françaises du XXe siècle, Marguerite Duras, a vécu son enfance au Vietnam. Et elle écrit cette belle phrase, elle dit « Toute littérature est illégale ou alors c'est pas de la littérature ». Et je trouve que ça rejoint un peu, ça montre que c'est de la vraie littérature ce qu'il fait. Anh ấy có một cái bình luận nhỏ là bà Marguerite Duras là một cái nhà văn nổi tiếng ở Pháp, chú viết Người tình với lại Độc trắng Nam Thái Bình Dương. Marguerite Duras sinh ra và lớn lên ở Việt Nam, thì bà ấy có nói, bà đấy là một nhà văn rất nổi tiếng ở Pháp, thì bà ấy có nói một câu rất là nổi tiếng là văn chương là một cái gì đấy không đúng luật, tức là bất hợp pháp. Văn chương là một cái gì đấy bất hợp pháp, còn nếu văn chương mà là hợp pháp thì không phải là văn chương chân chính. Cho nên là anh ấy nói thế thì có thể đúng chăng với lại trường hợp của chú. Chú cái thế giới nhân vật của chú là những người cam chịu lịch sử, chứ không phải là những người sáng tạo ra lịch sử. Những người cam chịu. Thế thì trong cái buổi nói chuyện ở bên lớp thì cũng năm 2004 chú nói tháng 5 rồi tháng 8 chú đi Pháp này. Thì chú cũng có nói cái điều này rồi, người viết về những người cam chịu lịch sử. Bởi vì bây giờ một cuộc chiến tranh xảy ra thì ở Mỹ là có cái bức tường khắc bao nhiêu vạn lính, bên mình thì chiến thắng Quảng Trị, kỷ niệm thế này, tướng lĩnh thế này, huân chương thế kia. Nhưng có những người như chú góp phần vào chiến tranh là tự do của mình, tức là bị đi tù. Cái góp phần ấy cũng đáng kể lắm, bởi vì rằng là bắt chú là răn đe cả bao nhiêu người. Chú viết cái đoạn ở trong Việt Nam gì, cho nên là chú viết về những người cam chịu lịch sử. C'est normalement dans la littérature communiste ou légale, ils ont écrit les personnages sur les personnages qui créent l'histoire. Mais lui, il écrit ces personnages, ce sont les gens qui subissent l'histoire. Il y a, par exemple, aux États-Unis, il y a un mur pour écrire tous les noms des gens qui sont morts au Vietnam. Ici, il y a beaucoup de cimetières en or, des généraux, des soldats qui sont morts pour la guerre vietnamienne. Mais lui, pour contribuer là-dedans, il est allé en prison. Son cas est une leçon pour beaucoup de monde, pour une génération. Il considère qu'il a aussi contribué à la victoire. Certainement. Đó là cái niềm tự hào nhục nhã mà chú đã viết trong truyện kể năng. Đó là niềm tự hào nhục nhã. Trong này có. Il a parlé de ça dans son livre. Il a dit c'est un fier un honneur, mais aussi au contraire un honneur c'est des honneurs. Un honneur mais des honneurs. Ouais, je comprends. Mais en fait, c'est très fort d'utiliser les petits détails pour critiquer les choses en place et non pas de faire un livre dessus, c'est plus subtil. Et est-ce que l'idée que les détails, c'est ce qui compte, c'est en fait une littérature qui s'intéresse à une vision des gens. On analyse le monde par la petite ornière, par le petit bout, et ensuite on comprend beaucoup de choses. C'est mieux que peut-être une thèse philosophique ou une théorie philosophique. Est-ce que lui, quelle est sa source d'inspiration première? Qu'est-ce qui l'inspire lui?
c'est le sentiment de révolte par rapport aux choses, c'est l'envie, l'amour des gens. Quel est son moteur pour l'écrivain? Tức là chú anh ấy rất là hiểu cái phương pháp viết của chú, tức là thông qua những cái chi tiết đấy để nói lên một cái điều gì lớn hơn mà chú không cần phải đao to búa lớn, không cần phải có những cái khái niệm về triết học hay là một cái gì đấy ghê gớm cả. Và anh ấy hiểu cái phương pháp đấy của chú và anh ấy rất là phục. Thế nhưng mà anh muốn hỏi là cái gì là cái động cơ để chú viết ra những cái đấy, và cái thông qua những cái đấy cái tâm sự chính của chú, cái nỗi niềm chính là cái gì? Trước khi thì anh ấy hiểu chú, cho nên chú muốn kể thêm một cái chi tiết. Khi cái anh này trước khi được đi Nhật ấy, thì cái vợ thì rồi là nuôi lợn, rồi ngóng than quả vàng, quả tổ ong, rồi đưa con đi học biết, rồi bổ củi gì, rồi dạy thêm rồi những gì đó. Thì nó nói một chuyện, chị rất sợ chuyện chăn phối. Nhưng mà chỉ đến khi mà có quyết định đi Nhật rồi thì chưa đi đâu cả thì chị đã rất ham thích cái chuyện đấy và quyết định là phải đẻ thêm một đứa nữa. Il est très content de partager, que tu partages avec lui la méthodologie d'écrire et tout. C'est pour ça qu'il veut ajouter, il veut raconter un peu plus sur le détail qu'il a fait, c'est que la femme de l'homme qui va aller au Japon, avant elle a beaucoup travaillé, elle doit élever des cochons pour revendre, pour avoir un peu plus d'argent pour la famille. Elle doit tous les jours allumer un petit four de carbone et ramasser toutes les matières petites juste pour faire le feu. Et elle a peur, elle déteste les relations sexuelles avec son mari, mais dès qu'elle a appris que son mari va au Japon, ça change tout, il y a plus de plaisir, et puis elle veut même avoir un autre enfant. Ah, c'est bien, c'est un beau thème, c'est un très beau thème. Sang cái câu vừa rồi nhé, câu vừa thế này, chú nghĩ là thế này, mỗi một con người ấy, mỗi một người ta đều mang một cái dấu ấn của lịch sử. Và cái thế hệ của bọn chúng thì như chú biết sắp sửa từ việc cái hành tinh này mà không được viết xước nào cả, và mang theo những cái bí mật của cả cái thời đại ấy, thì chú tiếc. Chú thấy mà có trách nhiệm làm cái người viết lịch sử bằng văn chương để cho cái thế hệ sau nó đọc nó biết rằng đã có một thế hệ sống như thế này. Thế hệ của bọn chú là thế hệ này tuyệt vời, chú tưởng tuyệt vời, nhưng nhẹ dạ cả tin và nhẹ dạ cho đến khi chết. Un seul désir d'écrire un message, on peut dire en résumé, c'est qu'il veut faire comprendre les autres générations derrière le secret de sa génération. Ah oui. Que les gens ne peuvent pas savoir s'ils n'écrivent pas. Témoignage. Un témoignage. Et puis il a dit que cette génération, c'est une génération qui croit à tout. C'est très, très facile à le faire. Avaler des choses. Ouais, voilà. Donc ils sont naïfs, innocents, ils croient fortement, ils ont cru fortement à la partie communiste avec peu de choses. Et c'est une génération qui fait pas mal du tout à la planète, mais ce sont les victimes. Ils portent un tampon fort de l'histoire. Et s'ils ne disent rien, après les générations derrière, ils ne peuvent pas comprendre. Surtout qu'on sait aujourd'hui, j'ai parlé à Ounok, et il me disait qu'aujourd'hui, la nouvelle génération, qui n'a pas connu la privation, qui n'a pas connu la guerre, risque d'oublier justement d'où ils viennent. Et le petit détail qu'on me racontait l'autre fois, c'est qu'ils oublient de dire le A de respect, tu sais, quand on s'adresse à une personne âgée. De plus en plus, la mode maintenant chez les jeunes, c'est de ne pas mettre ce A final.
on voit qu'il y a un vrai risque, c'est justement que la mémoire ne soit pas la meilleure façon de... Enfin, la mémoire ne soit plus là, qu'il y ait une rupture dans la mémoire. Et le risque aussi, c'est que les jeunes ne lisent moins, ils lisent beaucoup de bandes dessinées, de mangas, mais ils lisent pas tellement de livres. Donc comment ils se situent par rapport à la nouvelle génération qui arrive, celle qu'on voit sur les scooters et qui rêve d'argent et qui nie plus trop, comment ils se situent? Tức là anh ấy cũng có nói rằng là anh có một cuộc gặp gỡ với ông Hữu Ngọc và qua, và họ ngồi trên những cái xe máy và họ phóng, và họ chỉ nghĩ đến tiền, và họ rất ít đọc, có thể là đọc những cái truyện tranh thôi, và tất cả mọi người thì hầu như đã quên mất cái chữ ạ ở đằng sau khi mà nói với các ông, các bác, những cái thế hệ đi trước rồi. Thì chú, đấy là quan điểm của chú Hữu Ngọc. Còn ví dụ như quan điểm của chú về cái thế hệ trẻ đấy thì như thế nào, chú có suy nghĩ gì? Chú chỉ có cái nhận xét thế này về cái thế hệ viết văn, thế hệ viết văn sau chú không, chứ còn cái thế hệ chung thì nếu chỉ nhận xét như Hữu Ngọc là cũng hơi quá, vẫn có như là những người thân. Cái cuộc sống đang làm hỏng họ, chú nghĩ thế. Bây giờ thì khi mà quyết tâm là đào tạo nhân tài để họ học phải cái giáo dục về các thứ để học thế này khác, như trước mắt họ là như gì, họ đặt thanh niên nó khôn, nó biết ngay học không ăn thua, phải là con cái ông này, phải là con cái ông kia. Cho nên là cuộc sống nó làm hỏng. Cái trách nhiệm này là trách nhiệm thuộc về những người lớn, trách nhiệm thuộc về những người lãnh đạo, không nên trách. Il a dit qu'il n'est pas trop d'accord avec Hữu Ngọc. C'est un peu trop. Il ne connaît pas vraiment la génération jeune en général, mais il connaît les générations jeunes qui sont écrivains. Donc, il sait qu'ils ne sont pas tous comme ça. Et puis, il ne faut pas... Ce ne sont pas leurs fautes, c'est la faute de la société. Ils ne sont pas bêtes, ils comprennent bien que ça ne sert à rien d'aller faire ses études. Tandis qu'il y a des enfants, des familles, que leurs parents sont en pouvoir, etc., qui peuvent beaucoup plus facilement gagner bien leur vie que les autres. Donc c'est la société qui est en train de nouer, de donner des mauvaises influences sur la nouvelle génération, et c'est la faute des autorités, des grands. Ce n'est pas leur faute. Mais justement, d'accord, je comprends et je suis d'accord, c'est intéressant ce qu'il dit, mais par exemple, cette génération-là a voté au hasard. Ils ne connaissaient pas les candidats et ils ne sont pas tellement politiques. Est-ce que la solution, c'est une question, est-ce que la solution ce ne serait pas d'essayer de politiser un peu vers la démocratie, de politiser un peu cette génération et comment s'y prendre? Est-ce que c'est une solution pour lui de leur faire avoir un esprit un peu plus politique? Et est-ce que la littérature peut y parvenir? Tức là anh rất là hiểu cái ý kiến của chú, và anh thấy đấy là một cái cách nhìn hay và công bằng. Nhưng mà anh muốn nói là ví dụ như trong cái đợt thanh niên thì nó rất thích đua xe máy, lạng lách, chứ nó không thích đi suy nghĩ cái kia. Và riêng trong cái chuyện bầu cử ấy, thì nó phản ánh tập trung nhất, tức là này, ngay chú cũng thế, mà chắc Hà thế thôi. Tức là này, đi bầu cử với cái ý niệm rằng có gạt ai thì người ấy cũng vẫn trúng nếu người ta đã chọn. Cho nên là cái ý nghĩ thất bại đã có ngay từ đầu. Cái đấy là cái ai cũng thấy rõ, và cái đó là cái thắng lợi của cái trật tự cũ. Il a dit oui, effectivement, que les jeunes générations n'ont pas du tout une vision politique. Par exemple, ils préfèrent maintenant être sur un scooter pour faire des courses, pour rouler vite, etc., que lire ou faire connaissance sur la montre politique.
politique. Un exemple, c'est que c'est le vote. Lui, il a dit que même moi, il est presque sûr qu'on n'a aucun espoir sur cet événement. Il sait que même tout le monde élimine quelqu'un, si ce genre-là est dans la liste, il gagne quand même dans l'élection. Donc il m'a dit c'est le défait total, du peuple et c'est la victoire totale du pouvoir. D'accord. Et la question donc c'est comment faire quoi, comment faire pour politiser les jeunes, pour faire en sorte qu'ils arrivent à se réunir et à se mobiliser. Qu'est-ce qu'il faudrait faire? J'ai entendu par exemple, on entend beaucoup en France parler du bloc 8406, un bloc de résistants qui sont d'ailleurs tous en prison. Est-ce que c'est ça la solution, la clandestinité et puis avec le risque de la prison, ou comment réussir? Anh muốn hỏi chú là liệu chú có bao giờ nghĩ đến một cái giải pháp làm thế nào để tránh những cái mà như chú cháu mình vừa nói về cái bầu cử, rồi để cho thanh niên có một cái cách nhìn nó người ta quan tâm đến chính trị hơn không? Thì ví dụ như ở Pháp vừa rồi người ta nói rất nhiều đến cái khối không biết là chú có bi quan không nhé. Cái thứ nhất tức là chú không nghĩ nhiều về chính trị. Khi công an mà khi cái quyển này là công an gọi nó nhiều lần lắm chứ. Chú có nói là tôi không làm chính trị. Nếu tôi có làm chính trị là tôi làm chính trị tôi chính trị tinh tế nhất, tức là làm nghệ thuật. Bởi vì là tôi rốt về chính trị. Cái thứ hai là tôi biết về chính trị. Khi các ông ấy lên nắm quyền là các ông ấy lập tức là lại thực hiện đúng những cái điều ông ấy đã chống trước đây. Thế nên là cái điều là chú ít nghĩ, thì chú nghĩ nhiều, chú viết lách. Nhưng cái thứ hai là cái này, tất cả những sự thay đổi ở Việt Nam này chú nghĩ phải đến rất từ từ, chậm rãi. Khi không thay đổi, khi buộc phải thay đổi thì mới thay đổi. Khi đói quá rồi thì phải khoán. Chứ khi Kim Ngọc nếu khoán là Kim Ngọc chết. Khi đói quá rồi thì phải khoán. Khi cả cái bức tường Báo Linh về thống trị chủ nghĩa sụp đổ thì phải đổi mới. Khi trong túi ngân khố quốc gia chỉ còn 1 triệu đô thì phải mở cửa. Tức là thường là cứ bị đẩy đến chân tường. Il a dit, il ne sait pas s'il est trop pessimiste, mais il ne pense pas trop à ça. Quand il a écrit ce livre, il a dû aller plusieurs fois voir les polices. Il a dit, je ne fais pas de la politique, je suis nul. Si je dois faire quelque chose, c'est un type de la politique très fin, très fine, c'est la littérature. D'après lui, s'il y a une révolution au Vietnam, c'est une révolution très lente, très douce. Par exemple, il y a des faits qui doivent pousser le Vietnam vers la démocratie ou le changement. Par exemple, quand on a éliminé le système de collectif à la campagne, c'est parce qu'on a trop faim. Il n'y a pas d'autre solution. Et les gens, il y a le personnage qui a créé ça en prison, mais après il a quand même gagné. Et ça change tout. Les gens ont quelque chose à manger. Et quand le mur de Berlin a tombé, c'est forcément Vietnam doit faire le bruit, faire l'évaluation. Et quand dans le budget de l'État il n'en reste que $1 million, ben, il faut s'ouvrir, il faut faire tout pour enlever l'embargo,
États-Unis interdisent l'embargo. l'embargo. Ouais. Voilà, ils pensent qu'il n'y a pas d'autre solution qu'une chose Lente. très lente. C'est très bien. Et pour en venir à lui en tant qu'écrivain, quels sont les auteurs qu'il aime à l'étranger? Est-ce qu'il a des auteurs au Japon d'ailleurs, on ne voit pas, ou en France? Enfin, est-ce qu'il y a des auteurs comme ça qui l'inspirent? Chú là một nhà văn thì những cái nhà văn yêu thích mà những cái gọi là người mà chú cảm phục trong cái giới văn chương trên toàn thế giới thì chú có thể kể một số cái tên. Hemingway. Ah oui. Marquez. Là. Họ là gì? Gabriel Garcia Marquez. Là. Gabriel Garcia. Ah oui. Ah oui. Marquez, 100 ans de solitude. Ouais. Ah oui, c'est bien. Etc. Etc. Et est-ce que il aurait des conseils à donner aux jeunes écrivains vietnamiens, ou aux jeunes écrivains tout court d'ailleurs? Mais aux jeunes écrivains à la nouvelle génération vietnamienne, est-ce qu'il aurait quelque chose à dire, des conseils? Chú ví dụ chú là một nhà văn đi trước, thì nếu bây giờ phải khuyên những nhà văn trẻ Việt Nam hoặc là những nhà văn trẻ nói chung trên cả thế giới thì chú sẽ khuyên cái điều gì đầu tiên? Ou même des trucs d'écriture, même des petits trucs. Có thể là kể cả về những cái nghệ thuật cách viết nữa chứ không hẳn. Bây giờ cái bọn Việt Nam thôi nhé, nhưng mà bên nước ngoài thì chú không dám khuyên. Còn Việt Nam thì chú thấy là nó nôn nóng với sự khẳng định. Nhưng mà chú chỉ muốn khuyên họ là này, văn chương là chuyện cả đời, hãy kiên nhẫn và hãy liên tục làm việc. Il n'ose pas donner des conseils à l'écrivain tout court, mais aux écrivains jeunes, aux écrivains vietnamiens. Il a trouvé qu'ils sont toujours très hâte de se confirmer, de se montrer. Il a dit que la littérature, c'est un carrière de vie. Il faut travailler toute la vie et il faut avoir de la patience. C'est vrai que c'est très... Ça conduit en France, en tout cas, cette volonté d'être star tout de suite à une littérature du jeu. Moi, je. Chacun raconte sa vie personnelle en France. En tout cas, c'est un gros courant qui fait que, en fait, les écrivains doivent être des stars, sinon ils n'existent pas. Et ça tue la littérature en France. La littérature stagne beaucoup parce que chacun écrit sur son petit nombril. Chacun écrit sur moi, je, et non pas sur la société. Et le risque, c'est vrai, dans un système un peu plus médiatisé et capitaliste, c'est de toujours mettre son jeu en avant. Et comment combattre ça? Est-ce qu'il faut combattre ça, sortir du jeu? Lui, est-ce qu'il parle du jeu? Est-ce qu'il est dans ses personnages? Ou est-ce qu'il parle lui personnellement? Est-ce qu'il a par exemple, a envie d'écrire des mémoires, ou écrire son journal, ou écrire des choses où il s'impliquerait lui en tant que personnage central du livre? Tức là anh ấy cũng thấy là nó khác với cái thế hệ của chú, thế là cái văn học mà chú đang theo đuổi. Bây giờ thì thế hệ này nhé, thế hệ hiện nay này, chú cũng không tin lắm. Chú thì trong nhiều cái phần trả lời phỏng vấn là chú nói là cái thế hệ sau cái kiểu cái thằng Hồ Anh Thái nhất đấy, nhưng mà sau chú, tức là bây giờ là thế hệ sau nữa rồi, thế hệ sau chú cũng chỉ là lót đường thôi, gọi là thế hệ lót đường. Thế còn cái thế hệ đang hiện nay tuổi 20 mấy, 33 mấy này thì chú nghĩ là cũng chưa thể có thể. Bởi vì là hình như là họ ồn ào quá, họ vội vàng quá, họ hăm hở với những các cái gì đó về trào lưu, về kỹ thuật, họ muốn là họ hiện đại,
đâu phải. Cái Việt Nam này đối với mình là hiện đại, ví dụ chủ nghĩa hậu hiện đại thì chú xem ra, tức là người ta đã tranh luận là Hemingway là hiện đại hay hậu hiện đại, tức là từ những năm 50 của thế kỷ 19. Thế nên là nếu bây giờ ở đây mà hăm hở là hậu hiện đại đây thì có gì đấy đâu. Tôi nghĩ là văn chương trước tiên là có một cái cuộc sống xúc tích, cuộc sống tuần trải và có một tấm lòng. Cái nó các cái mốt, chú nghĩ là bây giờ nói nôm na cái câu này là chú chưa có trả lời phỏng vấn với ai cả, những câu này nó như là mốt quần tuyết rồi quần loe, rồi người ta sẽ lại trở về cái mốt cũ và người ta đổi khác hay hay. Cho nên chú nghĩ là bây giờ đọc lại Kiều thì làm chẳng có cái mốt kiểu như là thấy hay thế. Và bao giờ chú đọc ông già và biển cả chú thấy là ông này là thánh. Il m'a dit que on peut pas, enfin, il y a des mauvais littératures dans toutes les générations. Il y a des littératures à la mode qui suivent un peu les besoins de la plupart des, comment dire, enfin, c'est à la mode de suivre le besoin le goût de public, mais la vraie littérature, lui, il suit, c'est la littérature sans mode, la littérature c'est le cœur qui parle, c'est avec beaucoup d'expérience dans la vie, et ça doit concentrer, ça doit regarder beaucoup, ça doit gagner après toute la vie longue et réfléchir avant d'écrire. C'est ça. Et concrètement, lui, quelle est sa méthode? Est-ce qu'il se lève tôt le matin à la même heure pour écrire? Est-ce qu'il écrit tous les jours? Est-ce qu'il écrit sur ordinateur ou à la main? Comment il fait? Est-ce qu'il peut nous parler de sa façon d'écrire? Bây giờ thì anh ấy muốn hỏi chú cái gì rất là cụ thể, tức là chú viết như nào, dậy mỗi ngày là viết vào một tiếng nhất định, hay là dậy sớm viết, hay là viết bằng bút, hay viết bằng máy tính, hay viết bằng cái gì? Cái tập này là chú viết bằng bút và viết trong cái lúc năm 90, viết bằng đèn dầu, cũng như là mất điện, sáng dậy rửa mặt và ngoáy hai lỗ mũi là đen xì hết cả. Viết đêm. Thế còn bây giờ thì già rồi, bây giờ sức làm việc kém. Bây giờ chú viết bằng máy tính, thích thì viết. Lúc nào tiện? Lúc nào không theo giờ giấc. Không theo giờ giấc. Thế trước đây chẳng hạn. Còn quyển này thì cứ đêm là viết. Cũng viết ngày nhưng mà ngày là ăn cắp giờ ở xí nghiệp, lúc giờ còn đang đi làm, nhưng mà vào cái giờ viết cho tính có hơn 1 năm, có hơn ngày đấy còn viết được. Il a écrit principalement dans la nuit, parce que dans cette époque, il a toujours travaillé dans la journée. Des fois, il a volé un peu de temps pour écrire, mais pas beaucoup, principalement dans la nuit. Et pendant 1 an seulement, mais là, il y a eu beaucoup de coupures d'électricité, donc il a écrit à la main, mais avec un petit lumière de pétrole. Et le matin, quand il se lève le visage, dans les deux nez, c'est tout noir, c'est le fumeur de lumière pétrole. Mais maintenant, il écrit avec un ordinateur et il n'a pas une heure fixe parce que la capacité de travailler diminue beaucoup. Il ne peut pas se forcer, il écrit quand il y a des idées. Et j'ai une dernière question à poser. Est-ce que être écrivain par rapport à sa propre vie, je ne sais pas s'il a des enfants ou une femme, comment il vit avec ses amis, quel est le statut d'écrivain au Vietnam? En France, c'est très valorisé.
Les gens sont tous, dès qu'on dit on est écrivain, les gens, oh, formidable, bravo, même si on ne gagne pas d'argent, c'est quelque chose de très prestigieux. Comment les gens perçoivent le fait qu'il soit écrivain toute sa vie? C'était quoi? C'était quoi dans son rapport aux autres d'être écrivain? Qu'est-ce que ça veut dire? Anh ấy hỏi là ví dụ như khi chú viết văn trở lại Đường viết chú bị bắt năm 68, năm 73 ra, năm 73 ra thì đến năm 90 không biết được. Tức là ngừng từ năm 68 đến năm 90 và đến năm 95 thì mới ra tập sách đầu tiên, tức là 20 mấy năm đó. Thì khi chú viết trở lại thì cô sợ, nhất là khi thức đêm mà viết cái chương kể năm 2000 này đèn dầu. Nói chung là cái nghề viết nó đem lại cái tai họa lớn lắm. Cho nên là cả nhà đều sợ. Sợ nhưng mà biết là chú không bỏ được. Trong cái lời tự bạch của chú ở cái tập kỷ yếu của Hội Nhà văn mới ra đấy, thì chú người ta nói nhiều về những cái sứ mệnh ghê gớm này, chú thì viết này, viết văn quả đáng sợ, đã bỏ được 25 năm rồi lại viết trở lại, nên thấy ai bỏ hẳn được phục là tài. Il m'a dit qu'il n'a pas écrit pendant 20 ans, 25 ans, juste depuis 68, depuis l'année 68, juste après le fait qu'il va aller en prison en fait, jusqu'à 95, il a recommencé à écrire. Quand sa femme, sa famille, ses enfants ont appris qu'il a repris la littérature d'écrire, ils ont peur. Ah oui. Il était combien de temps en prison? Chú là mấy năm trong tù? 5 ans. Ah oui, c'était dur. Chắc là anh hỏi là chắc là phải khủng khiếp lắm. Cái nhà tù này nó khác nhà tù khác, nó không đánh nhưng mà nó đau đến bây giờ. Ce n'est pas comme prison comme à l'étude. Il ne tape pas sur nous, mais ça fait mal jusqu'à maintenant. Ah oui, jusqu'à maintenant. Et c'était pour quel motif? Tức là lý do vì sao? Motif của cái cuộc vào tù. Chú là xuất thân một gia đình cách mạng. Ông anh chú là vào đệ tứ chiến khu Đông Triều để cướp chính quyền của Thủy Nguyên ở Hải Phòng. Cả nhà chú là gia đình cách mạng. Chú đi tù là vì cái vụ án chống đảng của ông Hoàng Minh Chính bị bắt. Họ bị bắt năm 67 thì chú bị bắt năm 68. Chỉ là vì chú thì không chính trị, cái ông kia thì chính trị. Chú chỉ là vì thế này, không thể khen được phim Cờ Hồng Núi Thúy của Trung Quốc, mà không thể chửi được phim Khi Đàn Thiếu Bay Qua của Liên Xô. Chú chỉ không phụ họa vào dàn đồng ca thế thôi. Thì ra là với lại ở Hải Phòng thì cũng muốn lập cái thành tích. Il a dit qu'il est né dans une famille qui a beaucoup qui supporte beaucoup la communiste. Il n'a pas raison et normalement il va aller. Tất cả các anh chú đều là đảng viên. Tous ses frères sont membres du Parti communiste, mais il va aller en prison seulement parce qu'il ne peut pas apprécier l'idéologie à travers un film chinois. Et il ne doit pas insulter, il ne peut pas dire du mal à un film soviétique, entre guillemets, ça veut dire il a des idées révolutionnaires comparées avec les autres communistes. Et juste avant le fait qu'il doit aller en prison, il y a
qu'il y a quelqu'un qui a vraiment une idée contre-pouvoir, contre Oui. communiste, et que lui, les autres, ils pensent que lui et il était fait là-dedans. partie du groupe. Voilà. D'accord, donc c'est une injustice. Bref, en conclusion, il ne participe pas l'ensemble de l'idée communiste. Ah oui. Et il n'y a aucune raison concrète, précise. J'ai vu donc Wu Nok et il m'a dit un truc très étrange. Il parlait de Ho Chi Minh avec beaucoup d'admiration, mais il dit ce qu'on a fait de Ho Chi Minh aujourd'hui, c'est quelque chose qui ne va pas. Le mausolée qu'on a fait par exemple à Hanoï, c'est contre la volonté de Ho Chi Minh, il m'a dit. Et en fait, on en a fait quelque chose une sorte de Dieu vivant, alors qu'en fait c'était quelqu'un de humble et de véridique. Ça m'intéresse juste qu'on parle juste une seconde là-dessus, parce que ça m'intéresse ce personnage de Ho Chi Minh qui revient. Quel est lui son rapport à ce personnage important? Anh ấy muốn hỏi chú xong. Il ne s'attendait pas à une question comme ça. Cho chú không phải trả lời câu hỏi. Il ne veut pas répondre. C'est la question piège. Chú lâu lắm chú đọc một câu thơ Pháp, không nhớ của ai. Có cái câu này là chú thích nhất. Thần thánh chết rồi còn lại ta. Ça fait longtemps il a lu, il a capté une phrase de poète. Il ne s'en souvient plus l'auteur, mais c'est que ça, les saints, ils sont tous morts, ils restent dans ce monde que nous. C'est bien. Et maintenant, il attend son actualité. Maintenant, c'est son prochain roman qu'il attend le meilleur moment pour sortir. Et est-ce qu'il écrit encore en ce moment autre chose? Hiện tại bây giờ là chú đang đợi cơ. Chú chưa thăm cái thằng. Thế sau đấy thì chú có định viết thêm gì nữa? Có lẽ chú viết hồi ký. Il n'est pas encore fini son roman. Il est en train de relire, de corriger un peu. Mais peut-être après, il va écrire sur sa vie, sa propre vie. Ah d'accord, ça sera très intéressant, une biographie. Ouais, biographie. Ah, ça c'est très très bien. Et puis là, on peut pas censurer. J'espère. Anh hy vọng là cái tập hồi ký của chú thì chắc là sẽ không thể cấm được. Hỏi anh đã đọc Papillon người tù khổ sai của Henri Charia chưa? Est-ce que tu as cái gì vậy chú nhỉ? Tác giả Henri Charia. Tu as lu Henri Charrier sur ce Papillon, le prisonnier à vie. Le prisonnier à vie, ça me dit rien. Henri Charrier? Henri Charrier. Chưa. Tại vì là nghe hỏi là 5 năm là kinh khủng lắm mà. Nó kinh khủng kiểu khác cái Papillon này. Il était dans la prison, mais le terrible, le plus dur dans cette prison est complètement différent que dans toutes les prisons dans le monde entier. Ah oui? Pourquoi? Tại sao nó khác là gì? Nó khác với này. Nó không có cái gì đặc biệt cả. Một vạn ngày cũng như một ngày anh cứ thế lặp đi lặp. Cái có thể làm người ta điên. Parce qu'il n'y a pas de spécial. 10 000 jours, c'est comme un jour, la routine, le monotone, ça rend fou. Ça rend fou. Moi, en France, il y a un courant qui veut abolir les prisons et trouver autre chose pour les criminels ou qui veut trouver une autre chose parce qu'en France, les prisons débordent et ça rend les gens encore plus malheureux qu'avant. Et il y a beaucoup de suicides en prison en France et c'est une vraie réflexion. Est-ce qu'il ne faut pas inventer autre chose que quand quelqu'un a commis le mal, de commettre le mal sur lui?
Ở Pháp hiện tại bây giờ người ta đang đặt một câu hỏi. Quả là người rất hiểu bản chất tự do của con người. Có cái ngược lại là như thế. Il a dit dans ce livre, il a une phrase comme qui a inventé la prison. C'est quelqu'un qui a bien compris la nature, la liberté des êtres humains. Moi j'ai vraiment la dernière question. Quand il écrit, à qui il fait lire en premier? À qui il fait lire son manuscrit en premier? Quelle est la première personne à qui il fait lire? Không sao anh ạ. Có một cái câu hỏi thực sự đây là lần nói chung ce livre ou en général? Ah bah les deux alors. Ce livre et puis maintenant son prochain livre ça cái quyển này và thì là ai đọc đầu tiên? Quyển này thì người đọc đầu tiên là một cái con bé cháu đánh máy họ. Sau này mới đưa cái cháu xuống khảo. Đấy người đọc đầu tiên. Bởi vì khi viết cái quyển này gọi là giống như mèo dấu cứt. Khi cái quyển này mà chú rất ngây thơ năm 2004 và chú gửi dự thi 40 năm giải phóng Hà Nội thì họ đã định in và họ đã định trao giải thưởng, nhưng mà công an biết ngay. Thế rồi sau đó chú lại đi nhờ bệnh viện mắt Hà Nội, một cái cô trưởng phòng vi tính bị mắt là vi tính, nhờ người cầm lên, công an đến khám này. Thế thì thành ra là chú giấu đến lúc đưa cháu làm vi tính đấy, phải chọn người tin cậy lắm đấy. Il a dit quand il a écrit ça, il a fouillé, il a se caché, il a dit entre il y a un proverbe vietnamien, c'est comme le chat qui cache son mais le premier personne qui lit ça, c'est une fille qui a retapé sur l'ordinateur et puis après c'était moi. C'était moi qui a retapé ça sur l'ordinateur. Et le prochain? Puis après il a donné aussi pour trouver